Sườn xào chua ngọt muốn ngon thì miếng sườn phải vàng thơm bên ngoài, bên trong vẫn mềm, còn phần nước sốt phải có vị chua ngọt hài hòa và sánh bám đều quanh từng miếng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách làm từ khâu sơ chế, chiên sườn cho đến tỷ lệ pha nước sốt và cách rim sao cho sườn lên màu đẹp mà không bị khô. Nguyên liệu mình chuẩn bị gồm sườn non, 3 củ hành tím, 1 củ tỏi, một ít ớt, hành lá, 2 quả chanh và một ít mè rang. Phần gia vị gồm bột mì, nước mắm, nước tương, đường, hạt nêm, mì chính, tương cà và dầu ăn. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên mình sẽ làm sạch phần sườn. Cho sườn vào tô, thêm một lượng nước vừa đủ. Rồi cho vào 2 thìa bột mì và 1 thìa muối trắng. Dùng tay bóp đều khoảng 2 đến 3 phút. Bột mì sẽ giúp lấy bớt phần máu và chất bẩn còn bám trên bề mặt sườn. Sau đó mình rửa lại sườn vài lần với nước sạch rồi để ráo. Trong lúc chờ sườn ráo nước, chúng ta chuẩn bị phần hành tỏi. Hành tím thái nhỏ rồi băm nhuyễn. Tỏi cũng bóc vỏ và băm nhỏ. Hai nguyên liệu này lát nữa mình sẽ phi thơm trước khi cho sườn vào rim. Tiếp theo là phần ớt. Mình thái ớt thành những lát nhỏ. Nếu gia đình không ăn được cay thì có thể giảm bớt hoặc không cho cũng được. Hành lá rửa sạch rồi thái nhỏ. Phần này mình để lại để trang trí sau khi món ăn đã hoàn thành. Bước tiếp theo là chuẩn bị vị chua cho nước sốt. Mình dùng 2 quả chanh cắt đôi rồi vắt lấy nước cốt. Sau khi vắt, nhớ loại bỏ hết hạt để khi nấu nước sốt không bị lẫn vị đắng. Bây giờ đến phần quan trọng nhất của món sườn xào chua ngọt, đó là pha nước sốt. Đầu tiên mình cho vào bát 4 thìa nước mắm. Tiếp theo là 2 thìa nước tương. Cho thêm 1 thìa đường, 1 thìa hạt nêm và 1 thìa mì chính. Sau đó thêm 1 thìa tương cà để nước sốt có màu đẹp và độ sánh nhẹ. Cuối cùng là 2 thìa nước cốt chanh để tạo vị chua. Khuấy thật đều cho đường và các gia vị tan hết. Tỷ lệ này sẽ tạo phần sốt có đủ vị mặn, ngọt và chua. Quay lại với phần sườn. Sau khi rửa sạch và để ráo, mình dùng giấy thấm thật khô từng miếng. Bước này tuy đơn giản nhưng khá quan trọng. Sườn càng khô thì khi cho vào chảo càng hạn chế bắn dầu, đồng thời bề mặt sườn cũng dễ vàng hơn. Tiếp theo chúng ta sẽ chiên sườn. Cho một lượng dầu vừa phải vào chảo và đun nóng. Khi dầu đã nóng, lần lượt cho từng miếng sườn vào. Chiên sườn với lửa vừa khoảng 8 đến 10 phút và thường xuyên trở các mặt. Không nên để lửa quá lớn vì bên ngoài sườn sẽ cháy nhanh, trong khi phần thịt bên trong chưa kịp mềm. Khi quan sát thấy các mặt sườn đã chuyển sang màu vàng đẹp như thế này là được. Mình gắp toàn bộ sườn ra đĩa. Bước tiếp theo, mình để lại một lượng dầu vừa đủ trong chảo, rồi cho hành tím và tỏi đã băm vào. Phi với lửa vừa nhỏ khoảng 30 đến 40 giây. Khi hành tỏi vừa chuyển vàng nhẹ và bắt đầu dậy mùi thơm, bây giờ cho toàn bộ phần sườn đã chiên trở lại chảo. Đảo đều khoảng 1 phút để sườn quyện với mùi thơm của hành và tỏi. Tiếp theo mình đổ toàn bộ phần nước sốt chua ngọt đã pha vào. Sau đó hạ xuống lửa vừa nhỏ và rim sườn khoảng 5 đến 7 phút. Trong quá trình rim, thỉnh thoảng đảo đều để sườn ngấm gia vị
và phần sốt không bị cháy dưới đáy chảo. Đây cũng là lúc các bạn cần chú ý nhất. Khi nước trong chảo đã rút bớt, phần sốt bắt đầu chuyển sang sánh bóng và bám đều quanh từng miếng sườn thì món ăn đã đạt. Khi phần sốt đã đạt độ sánh vừa phải, mình tắt bếp và gắp sườn ra đĩa. Dưới phần nước sốt còn lại trong chảo lên trên để các miếng sườn bóng đẹp và đậm đà hơn. Cuối cùng rắc thêm một ít mè rang lên trên. Mè rang vừa tạo mùi thơm, vừa giúp món ăn nhìn hấp dẫn hơn. Thêm một chút hành lá là món sườn xào chua ngọt của chúng ta đã hoàn thành. Nhìn phần thành phẩm có thể thấy sườn đã lên màu nâu đỏ rất đẹp. Bề mặt bóng và nước sốt sánh bám quanh từng miếng chứ không bị loãng. Sườn vàng thơm bên ngoài, phần thịt bên trong vẫn mềm. Kết hợp với vị mặn ngọt và chua nhẹ của nước sốt nên ăn cùng cơm nóng rất hợp. Khi làm món này, các bạn chỉ cần nhớ 3 điểm quan trọng. Sườn sau khi rửa phải thấm thật khô, khi chiên giữ lửa vừa và chở đều. Còn lúc rim chỉ nấu đến khi nước sốt vừa sánh bám quanh sườn là dừng. Làm đúng 3 bước này thì món sườn sẽ có màu đẹp, không bị khô và phần sốt cũng rất vừa ăn. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm những món ăn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại.